Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô tiếp tục vào dạy các em ôn tập cuối học kỳ 1 môn toán lớp 9 năm học 2025-2026. Trước khi vào học, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán. Bây giờ chúng ta sẽ làm đề cương. Bài 1. Trong các phương trình sau, phương trình nào là phương trình bậc nhất hai ẩn? Xác định hệ số AB nếu có. Thì để giải quyết được bài toán đơn giản này, chúng ta phải nắm được cái định nghĩa thế nào là phương trình bậc nhất hai ẩn. Thì phương trình bậc nhất hai ẩn là phương trình có dạng ax cộng bi bằng c, trong đó a, b, c là các hệ số cho trước, x và y là biến, và điều kiện là ab không đồng thời bằng 0. Do đó chúng ta thực hiện vào giải bài toán này như sau. Chúng ta trả lời đối với phần A thì phương trình x trừ đi 2y bằng 3 có hệ số A bằng A là hệ số của x, nó bằng 1. Hệ số B là hệ số của y, nó bằng trừ 2. A và B không đồng thời bằng 0, tức là ở đây AB đều khác 0 cả, cho nên nó phần A này là phương trình bậc nhất hai ẩn. Phần B thì 0x trừ đi 0y bằng 5. Nó vi phạm điều kiện là hệ số A và B không đồng thời bằng 0. Do đó không là phương trình bậc nhất hai ẩn. Phần C là 0x cộng với 3y bằng 1. Thì lúc này nó thỏa điều kiện là A bằng 0, còn B thì bằng 3. Tức là cả A và B không đồng thời bằng 0. Do đó suy ra phần C này là phương trình bậc nhất hai ẩn. Còn phần D thì là trừ 3x bình cộng 0y bằng 3. Thì phương trình này ẩn x nó có mũ 2, tức là nó bậc 2. Do đó nó không là phương trình bậc nhất hai ẩn. Tiếp theo ta sang bài 2. Cặp số 52 có là nghiệm của phương trình 3x trừ 2y bằng 13 không, vì sao? Cái đề cương này các bạn gửi cho cô mà nó bị dư một từ trình này. Để kiểm tra cặp số 52 có là nghiệm của phương trình hay không, chúng ta chỉ cần nhớ cho cô là cái cặp số 52 ta hiểu là x bằng 5, y bằng 2 và nghiêm ngặt không thay đổi được nhé. Do đó lúc này ta giải bài toán này như sau. Từ cặp số 5, 2 thì ta thay x là số thứ nhất bằng 5, y là số thứ hai bằng 2 vào phương trình thì được. Ta tính từ vế trái này. Vế trái là 3 nhân x bằng 5, trừ đi 2y là trừ đi 2, nhân với y bằng 2 thì bằng 3 nhân 5 là 15, trừ đi 2 nhân 2 là 4, bằng 11 thì nó khác số 13 ở vế phải. Do đó chúng ta kết luận là cặp số 52 không là nghiệm của phương trình. Cũng tương tự như vậy đối với bài số 3. Bài số 3 thì cặp số 1 trừ 1 có là nghiệm của hệ phương trình hay không? Thế thì lúc này chúng ta phải thay vào cả hai phương trình. Nếu thỏa mãn cả hai phương trình thì nó là nghiệm của hệ. Ta đi giải bài toán. Từ cặp số 1 trừ 1 ta thay số thứ nhất là x bằng 1, số thứ hai là y bằng trừ 1 vào hệ phương trình thì được. Phương trình thứ nhất ta ghi từ vế trái, nó là 5 nhân x bằng 1 trừ đi 3 nhân y bằng trừ 1. Vậy bằng 5 nhân 1 là 5, trừ 3 nhân trừ 1 thành cộng 3, 5 cộng 3 thì bằng 8, 8 thì chính là vế phải. Như vậy trường hợp thứ nhất là ở phương trình 1 ta thay là đúng. Sang phương trình 2, vế trái của nó là 4 nhân với x, tức là 4 nhân với 1 cộng với y cộng với trừ 1 thì bằng 4 trừ đi 1 bằng 3, và 3 cũng là vế phải.
Như vậy lúc này cái cặp số 1 và trừ 1 nó thỏa mãn cả hai phương trình trong hệ. Rồi chúng ta kết luận vậy cặp số 1 trừ 1 là nghiệm của hệ phương trình đã cho. Tiếp theo ta sang bài số 4 của đề cương. Bài số 4 yêu cầu giải các cái phương trình. Phần A và phần B là hai phương trình tích, còn phần C và phần D là hai phương trình chứa ẩn ở mẫu. Thì để giải phương trình tích, chúng ta nhớ lại kiến thức là nếu ta có tích hai thừa số A nhân B bằng 0 thì ta suy ra hoặc là A bằng 0 hoặc là B bằng 0. Và từ đó chúng ta tìm được giá trị của x, tức là tìm được nghiệm của từng phương trình đó. Thì tất cả các nghiệm này là nghiệm chung của cái phương trình ban đầu. Bây giờ chúng ta bắt tay vào giải bài toán. Phần A, phương trình là 2x cộng 1 thừa số với 3x trừ 1 bằng 0. Thì đây là tích của hai thừa số bằng 0 thì xảy ra 2x cộng 1 bằng 0 hoặc 3x trừ 1 bằng 0. Ta giải từng cái phương trình này. 2x cộng 1 bằng 0 thì 2x bằng 1 chuyển vế sang vế phải thì bằng trừ 1. Lúc này hệ số của ẩn x là 2 cho nên chúng ta thực hiện chia cả hai vế của phương trình cho 2 thì ta được x bằng trừ 1/2. Sang phần thứ hai, 3x trừ 1 bằng 0 ta làm hoàn toàn tương tự, được 3x bằng trừ 1 chuyển vế sang là 1. Sau đó thực hiện chia cả hai vế của phương trình này cho 3 thì ta được x bằng 1/3. Hai cái giá trị x tìm được này chính là nghiệm của phương trình đã cho. Cho nên ta trả lời là vậy. Phương trình đã cho có hai nghiệm. Nghiệm thứ nhất là x1 bằng trừ 1/2 và nghiệm thứ hai ta đặt là x2 bằng 1/3. Cũng tương tự như vậy ta giải phần B là 2x cộng 9 thừa số với 2/3x trừ đi 5 bằng 0. Thế thì lúc này 2x cộng 9 bằng 0 hoặc 2/3x trừ đi 5 bằng 0. 2x cộng 9 bằng 0 thì 2x bằng 9 chuyển vế sang thành trừ 9. Rồi hệ số của x là 2, ta thực hiện chia cả hai vế cho 2 thì ta được x bằng trừ 9/2. Ở cái phương trình thứ hai là 3/2x trừ 5 bằng 0. Bước 1 ta chuyển vế thành 2/3x bằng 5. Trừ 5 chuyển vế sang thành 5. Rồi lúc này ta thực hiện chia cả hai vế của phương trình này cho hệ số của x là 2/3. Như vậy vế trái ta chia cho 2/3 được x. Vế phải ta viết bình thường là 5 chia cho 2/3. Như vậy x bằng 5 chia cho một phân số, tức là nhân với nghịch đảo của phân số ấy, tức là nhân với 3/2. Vậy x bằng 5 nhân 3/2 thì chúng ta thực hiện 5 nhân với tử, 5 3 15. Mẫu là 2. Trả lời vậy phương trình đã cho có hai nghiệm. Nghiệm thứ nhất là x1 bằng trừ 9/2 và nghiệm thứ hai là x2 bằng 15/2. Tiếp theo ta sang bài 4 phần C và D. Thì ở phần C và D này nó là giải hai phương trình có chứa ẩn ở mẫu. Như vậy muốn giải một phương trình có chứa ẩn ở mẫu thì chúng ta phải tuân thủ các bước giải của nó. Thứ nhất là tìm điều kiện xác định. Thứ hai là quy đồng khử mẫu. Thứ ba là giải phương trình tìm được. Rồi sau đó chọn nghiệm trả lời. Như vậy chúng ta bắt tay vào làm. Ở bài thứ nhất, bài C là x cộng 6 trên x cộng 5 cộng với 3/2 bằng 2. Thứ nhất là điều kiện xác định. Điều kiện để cho cái phương trình này mẫu phải khác 0, tức là x cộng 5 khác 0. Ta suy ra x phải khác trừ 5. Rồi sau đó chúng ta tìm mẫu thức chung. Một mẫu là x cộng 5, một mẫu là 2 thì mẫu thức chung của nó là 2 thừa số với x cộng 5. Bây giờ chúng ta quy đồng. Phân thức thứ nhất đang là x cộng 6 trên x cộng 5
Nhưng vì mẫu chung là 2 nhân x cộng 5, do đó chúng ta thực hiện nhân cả tử và mẫu với 2. Cô viết ra đằng trước. Cộng với cái phân thức thứ hai là 3/2. Bây giờ vì mẫu chung là 2 nhân x cộng 5 cho nên chúng ta nhân ở dưới mẫu thêm cái thừa số là x cộng 5. Thì trên tử ta cũng phải nhân thêm với x cộng 5. Bằng. Với bên phải có một số 2 thì chúng ta hiểu là phân số 2/1. Trên tử là 2, dưới mẫu là 1. Bây giờ chúng ta quy đồng thì mẫu thức chung là 2 nhân x cộng 5. Do đó cô phải nhân thêm vào 2 nhân x cộng 5. Thì trên tử cũng nhân thêm là 2 nhân với x cộng 5. Lúc này chúng ta quy đồng. Bây giờ khử mẫu. Vừa khử mẫu vừa thực hiện nhân ở trên tử lại với nhau. 2x 2 nhân x cộng 6 đó là 2x cộng với 2 nhân 6 12 cộng với 3 nhân x cộng 5 thì 3 nhân x là 3x cộng 3 nhân 5 là 15 bằng. Với bên phải 2 nhân 2 là 4 nhân x là 4x. Rồi 4 nhân 5 là 20 cộng với 20. Chúng ta nhân trên tử xong và khử mẫu. Bây giờ thực hiện giải phương trình tìm được này thì chúng ta thực hiện chuyển các số hạng chữ x sang vế trái và số hạng tự do sang vế phải. Ta được 2x cộng 3x. 4x ở vế phải chuyển sang thành trừ 4x bằng. Vế bên phải là 20. Chuyển bên trái hai số hạng tự do là 12 và 15 sang thành trừ 12 trừ 15. 2x cộng 3x là 5x, 5x trừ 4x thì còn 1x bằng 20 trừ 12 thì còn 8, 8 trừ đi 15, số bé trừ số lớn kết quả phải ra âm, 15 trừ đi 8 còn 7. Khi ta tìm được x bằng trừ 7 thì nó thỏa điều kiện ở trên là x khác trừ 5, cho nên ta ghi là chọn hoặc ta ghi là thỏa điều kiện. Cô ghi là chọn cho nó ngắn gọn. Kết luận vậy. Phương trình đã cho có nghiệm x bằng âm 7. Tiếp theo ta sang phần D là 2 trên x trừ 2 trừ đi 3 trên x trừ 3 bằng 3x trừ đi 20 trên x trừ 3 thừa số với x trừ 2. Thì đây cũng là cái phương trình có chữ ẩn ở mẫu, cho nên trước tiên chúng ta phải tìm điều kiện xác định của nó. Thì điều kiện ở đây là các mẫu phải khác 0. Mẫu thứ nhất x trừ 2 khác 0 thì suy ra x khác 2. Mẫu thứ hai x trừ 3 khác 0 thì suy ra x khác 3. Còn cái mẫu thứ ba là x trừ 3 thừa số x trừ 2 thì nó khác 0 khi nó thỏa cả hai cái điều kiện vừa rồi, cho nên chúng ta gộp lại. Mẫu thức chung thì ở đây mẫu thứ nhất là x trừ 2, mẫu thứ hai là x trừ 3. Cái mẫu thứ ba là tích hai thừa số này, cho nên mẫu thức chung chính là x trừ 2 thừa số với x trừ 3. Bây giờ chúng ta quy đồng cả hai vế. Thì phân thức thứ nhất là 2 trên x trừ 2. Bây giờ chúng ta thực hiện nhân với thừa số phụ tương ứng bằng cách lấy mẫu chung chia mẫu riêng. Thì thừa số phụ của nó là x trừ 3. Như vậy lúc này chúng ta nhân cả tử và mẫu với x trừ 3. 2 nhân x trừ 3 thì cho x trừ 3 vào trong ngoặc. Ở dưới mẫu là x trừ 2, muốn nhân với cái đa thức x trừ 3 thì chúng ta phải cho x trừ 2 vào trong ngoặc nhân với x trừ 3. Tương tự như vậy đối với phần còn lại, trừ đi. Phân thức thứ hai là 3 trên x trừ 3 cho vào trong ngoặc. Thế thì chúng ta nhân cả tử và mẫu với x trừ 2 bằng. Với bên phải thì mẫu nó như mẫu chung rồi, cho nên chúng ta không phải nhân thêm gì cả. Nó là x trừ đi 3 thừa số với x trừ đi 2 dưới mẫu, và trên tử là 3x trừ đi 20. Lúc này chúng ta thực hiện khử mẫu đi và thực hiện nhân trên tử vào. 2 nhân x trừ 3 thì 2 x 2 nhân trừ 3 là trừ 6. Trừ đi 3 nhân x là trừ 3x. Trừ 3 nhân với trừ 2 là cộng 6. Chỗ này học sinh chú ý không? Có một số em khi làm bài là hay sai dấu ở chỗ này, nhưng cẩn thận. Số 3 mang dấu trừ ở dưới phân thức kìa. Trừ 3 nhân với x trừ 2 bằng. Bên phải là 3x trừ đi 20. Chúng ta thực hiện chuyển vế. Vế bên trái là có 2x trừ đi 3x
Vế bên phải có 3x, chuyển vế sang thành trừ 3x bằng. Vế bên phải là trừ 20 để nguyên, số hạng tự do đó. Còn vế bên trái có trừ 6 cộng 6 thì nó triệt tiêu, cho nên chúng ta không cần phải chuyển qua nữa. Thực hiện thu gọn ở vế trái. 2x trừ 3x thì còn trừ 1x, trừ 1x trừ tiếp 3x nó ra trừ 4x bằng. Vế bên phải là trừ 20. Lúc này hệ số của x là trừ 4, ta thực hiện chia cả hai vế cho trừ 4 thì được x bằng trừ 20 trên trừ 4. Trừ chia trừ thành cộng, 20 chia 4 được 5. X bằng 5 thì nó thỏa điều kiện khác 2 và khác 3 ở trên, cho nên chúng ta ghi là chọn. Và trả lời. Vậy phương trình đã cho có nghiệm x bằng 5. Bài hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học. Thân ái chào các em.